chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Người nhà bệnh nhân có bồi dưỡng. Tôi không lấy. Cô chia ba cho bác sĩ Tạo, cô Bình và cô. Đừng để cô Vân biết. Dạ. Tiền bồi dưỡng phần chị. Tôi không lấy đâu. Sao hôm nay có nhiều người chở trứng vậy? Bác sĩ Hùng chia, chứ không phải tôi chia đâu. Đúng ra với những người nghèo khổ, chị không nên lấy tiền của họ. Xí, chị tưởng tôi với chị giàu lắm hả? Nếu không lấy, trả lại cho tôi đưa bác sĩ Hùng. Sau này ông ghét đừng có trách. Thôi, chị đưa tôi lấy. Em thấy bác sĩ Thanh rời phòng khá lâu rồi. Cảm ơn. Má đâu? Má ơi, ba về. Ông bệnh nhân nào đâu? Nói gần nói xa mãi. Ông ta mới vừa đi khỏi đây trước khi anh về 10 phút. Con thấy má hơi quá. Bác ấy đâu có muốn ngồi lâu. Lỗi cũng tại tôi. Tôi nói bác sĩ Thanh không có ở nhà. Ông ta nói ông ta biết, nhưng vì chỗ tình nghĩa, ông ta đến thăm gia đình cho biết vậy thôi. Thấy người ta chân thành, người còn yếu mệt, nên tôi mời vô nhà uống ly nước, rồi thành chuyện. Ông già người Hoa phải không? Dạ, bác ấy nói tên là Lý Hán. Lý trời gì, là người lạ cũng không được cho vào nhà. Người lạ không cho vào nhà là đúng. Nhưng người ta đã vào nhà rồi. Thái độ như đuổi bắt người ta đi là không nên. Với lại, em không nể khách, cũng phải nể má chứ. Đã hết giờ làm việc, anh không ở nhà ăn cơm nghỉ trưa luôn, còn qua bệnh viện làm gì? Còn 10 phút, cũng phải qua cho hết 10 phút. Người ta giàu, nhờ bệnh nhân trả ơn. Còn mình thì cái thứ bệnh nhân nước bọt, tình nghĩa nói suông ấy, mà coi quý hơn cả vợ. Con thấy má không nên nói như vậy. Má nhịn mãi rồi, giờ không nói không được. Đó, con nhìn qua nhà chú Hùng mà xem. Cùng làm chung bệnh viện, lương thấp hơn lương của ba con, nhưng nhà chú ấy sống như thế nào? Bệnh nhân đến tận nhà bằng xe hơi, quà cáp gạt đi không hết. Sắp tới còn mở phòng mạch tư nữa đó.
Không phải là con không thích nhà mình giàu, nhưng nếu lấy nhà chú Hùng làm mẫu mực để theo, con sợ má chọn nhầm. Thà rằng mãi mãi như ba. Kim, má nói một câu mà con đối lại một câu như vậy là không được đâu con. Tôi già rồi, tôi không dám bàn chuyện lớn với anh chị. Nhưng đồng tiền nó cũng có thể hợp với người này mà không hợp với người khác. Nên trước khi nghĩ cách muốn làm ra đồng tiền thì phải nghĩ xem coi nó có hợp với mình không đã. Nếu như không hợp, đồng tiền nó cũng biết làm phản đó. Dạ, má dạy thì con nghe. Con cảm ơn má. Nhưng trong nhà lúc nào cũng thiếu trước hụt sau. Chỉ có một mình con lo. Còn cô nữa, nhớ đó, từ nay muốn mua cái gì, muốn đóng tiền học hành hay đua đòi của cô thì làm ơn nói với ba. À, cậu Tường tới. Chào ba, chào chị, chào cháu gái thân yêu của cậu. Hôm nay cho em ăn trưa ở đây nghe chị. Cậu trúng bánh hay sao mà vui vậy? Trúng độ bóng đá. Hôm nay em bao cả nhà. Nè con điện thoại cho ba, nói là có cậu Tường đến chơi, ba nhớ về ăn cơm nha. Đúng món heo sữa quay anh em thích đó. Đúng rồi, mà sao nhà có mấy người à? Cậu mua chi cả con thế này? Chà, ngon quá, cậu mua ở đâu vậy? Chuyện này không có gì phải sợ cả. Là người cộng tác trong ca mổ từ đầu đến cuối, sau đó lại trực tiếp mổ để khắc phục hậu quả. Em cứ nói thật, mức độ sai trái của bác sĩ Hùng tới đâu? Chị lên sở y tế, có anh Bảy trưởng ban thanh tra sở dự đây làm chứng. Tất cả các anh chị trên sở đều đánh giá em rất cao. Tất cả đều nói em thuộc diện chú ý bồi dưỡng để đề bạt. Chị Loan và anh Đông đây cũng rất là quý trọng em, coi em là bác sĩ tài năng và thẳng thắn trong lối sống. Vụ này là con sâu làm rầu nồi canh. Chị tin rằng em đủ dũng khí đấu tranh để gấp con sâu đó ra khỏi ngành y. Tôi đã nói rồi, giờ xin nhắc lại. Về chuyên môn, bác sĩ Hùng hoàn toàn đúng. Riêng về thái độ với bệnh nhân, có lẽ gọi đó là tính cách thì đúng hơn. Bác sĩ Hùng thường rất tế nhị trong giao tiếp. Nhưng khi trực tiếp vào các ca bệnh, ảnh hưởng tập trung cao độ. Nếu không làm việc lâu, quen và thông cảm, sẽ dễ cho là ảnh thô bạo và khinh người. Hôm nay bác sĩ khám trễ. Chúng tôi bận giải quyết một ca đột xuất. Sao bác sĩ Hùng không đến khám? Ông đang có chuyện buồn. Nè, chuyện bồi dưỡng không cho bà Quanh và bà Dân biết đó. Mấy bả mà biết mệt lắm. Dạ, em cảm ơn chị dạy. Nếu không em vô ý không biết. Xin lỗi vì đã đến trễ. Chuyện to tát đến mức sếp thanh tra phải xuống kìa. Lâu lắm không gặp, xuống thăm anh không được hay sao? Chuyện đến đâu rồi? Xin các vị cứ tiếp tục. Tất cả chỉ chờ ý kiến kết luận của anh sau cuộc họp kiểm điểm bác sĩ Hùng ở khoa. Cô Oanh dự cuộc họp kiểm điểm đã nói đến đâu rồi? Tôi không nói nội dung cuộc họp vì không đủ thẩm quyền. Nhưng nhận định cá nhân tôi nói về chuyên môn. Bác sĩ Hùng không có gì sai phạm. Đó cũng là kết luận của tôi khi bác sĩ Hùng kiểm điểm. Tôi rất thông cảm với sự xúc động của bà và hai em trước mất mát của ông nhà. Nhưng có thể khẳng định, nếu ông nhà không tự tiện dùng loại thuốc bổ không phù hợp của Đài Loan, thì biến chứng tắc mạch máu vùng giải phẫu sẽ không xảy ra. Đây là toàn bộ hồ sơ giám định, xét nghiệm đến từng chi tiết vụ việc của cả bệnh viện ta lẫn bên chợ rẫy. Gia đình bà có thể mang về tham khảo hoặc nhờ cơ quan chuyên môn kiểm tra lại.
Tôi sẽ làm theo đúng ý bác sĩ. Tôi sẽ đi tới cùng. Cứ vào. Nghe bác sĩ mệt, em đến thăm. Bác sĩ có cho phép em... Cô không có lòng tự trọng hay sao? Khi đã coi bác sĩ là ân nhân, dẫu có bị bác sĩ sỉ nhục, em vẫn không bao giờ quên ơn. Cô vào đi. Tôi thua cô rồi đó. Ai nói với cô là tôi đang mệt? Em tự biết, em có khả năng đoán được tình cảm của người khác, nhất là người khác giới. Cô thử đoán tình cảm của tôi xem. Thí dụ, tối qua, bác sĩ đuổi em ra khỏi nhà bằng được. Không phải vì em đáng ghét đến thế, mà vì lý do khác. Em nói ra, chỉ sợ bác sĩ buồn. Cô cứ nói. Lý do thứ nhất, có thể bác sĩ đang bứt rứt chuyện kiện tụng hay xúc phạm gì đó từ bên ngoài. Lý do thứ hai, bác sĩ giận chị Kiều tự tiện hơn là giận em. Vì sao? Bình thường, bác sĩ vẫn xưng hô cô tôi với chị Kiều. Và trong cơn giận, mỗi lần ánh mắt của bác sĩ hướng về chị ấy đều có gai. Cho nên em đoán vậy. Nếu đúng vậy, có nghĩa cô là người dễ chịu trong mắt tôi à? Điều đó để em nhìn kỹ vào mắt anh đã. Anh đang cô đơn, đúng không? Anh nhớ đó nha. Đi ra lấy xe, em đứng đợi đây nha. Ủa, anh Thắng chờ chị Oanh hả? Có cần em vào kêu cho? Chào cô Dân, chào Tạo. Tôi khỏi. Cảm ơn. Tôi và Oanh có hẹn với nhau rồi. Hai người cứ tự nhiên đi. Không xuống căng tin ăn cơm trưa à? Hôm nay anh Tạo bao em ăn đặc sản đó anh Thắng. Anh Thắng chờ chị Oanh nha. Trong túi anh còn bao nhiêu tiền? Để em kêu cho tiếc đứt ruột luôn. Ủa, đã vào đây rồi mắt còn dòm đi đâu vậy? Anh Tạo! Em nhìn anh Thắng bồ của bác sĩ Oanh kìa. Đó là bi kịch của các chàng trai yêu cái nàng bác sĩ. Đúng là đồ yêu tập sự. Anh, Sao em ra trễ vậy? phải họp một vụ bệnh nhân kiện tụng không đâu. Mệt muốn chết. Bây giờ chúng mình đi đâu? Hay qua quán đặc sản. Anh thấy Dân và Tạo cũng vừa mới qua ngồi bên đó. Mình qua ngồi chung cho vui. Bệnh nhân vào khoa nào vậy? Từ bệnh viện Gia Định chuyển về khoa ngoại. Em lại phải vào rồi. Bệnh nhân cấp cứu mà, em không thể. Anh cho em xin lỗi nha. Hay là tối nay anh đến nhà em?
Khoa mình phải không chịu anh? Bệnh nhân chuyển viện, Dân đâu rồi? Cô ta muôn đời vẫn chỉ là dân tập sự. Đừng buồn nghe anh Thắng. Yêu bác sĩ là cả một sự hy sinh vĩ đại đó. Thế nào? Bộ già lại cho đuổi hưu đuổi nai rồi phải không? Đường Quang không đi là thích đâm vào bụi rậm. Theo em đi, em sẽ đưa anh đến một quán ăn trưa tiệc ngon. Đi. Hôm rồi bác sĩ Hùng đuổi cô nàng còn hơn đuổi tà. Còn bây giờ tối nào cổ cũng mang đồ ăn tới ngồi chơi tới tận khuya. Chuyện của người khác, em cứ phải để ý thắc mắc là làm sao? Mỗi nhà, mỗi cảnh, mỗi quan điểm sống khác nhau. Điều quan trọng để đánh giá con người là xem họ đóng góp cho xã hội như thế nào. Ở bệnh viện, không ai chê trách bác sĩ Hùng về công việc cả. Đối với tôi, một người như thế là tốt. Tôi có việc riêng phải đi. Mang áo mưa đi, không mùa này trời hay mưa bất tử đó. Anh nhớ đừng có về khuya lắm nha. Không biết chừng nào ông mới sáng mắt ra cho vợ con được nhờ. Tuy tôi nhiều tuổi nhất, đã hơn 50 lá vàng rơi, nhưng bác sĩ Hùng đây là ân nhân cứu mạng ba vợ tôi, coi như là bậc trên. Còn chị Kiều đây là chị kết nghĩa với bà xã tôi, cũng coi như bậc trên. Vậy ly này, đàn em xin chúc sức khỏe và hạnh phúc hai anh chị. Mời. Chúc mừng hạnh phúc. Hôm trước, qua đến thăm anh chị, về kể lại. Được anh chị tiếp đón rất là cảm động. Nhưng qua nói nhà anh chị xài tivi màu nghĩa địa, em thấy ai nấy quá. Đã lại anh em kết nghĩa, thì sướng cùng sướng, cực cùng cực. Em nhà qua đã chở cho anh chị một chiếc tivi Panasonic ngoại nhập 100%. Còn đang để ngoài xe. Chờ đến giờ phút này mới dám báo cho anh chị biết. Chú Mộc làm vậy tôi không đồng ý đâu nha. Đang tình nghĩa vô tư, thành ra mượn cớ trả nợ ân nghĩa. Chú còn coi vợ chồng tôi ra gì nữa. Anh chị yên tâm đi. Đây không phải là hối lộ, không phải trả ơn hay bồi dưỡng, mà là tình nghĩa thật sự. Vợ chồng em kiếm được đồng tiền không khó. Anh chị chớ ngại, để em ra mang vào. Và em ra xe. Đây đi anh. Có chi? Ngày vui sai không rồi. sai, không phải là Sai ngày rồi. vui. Để em ra mang vào cho anh chị. Hay Hùng ra xe đỡ phụ cô qua. Chứ chú ấy như vậy, đi đứng còn không nổi. Anh Hùng mà ra là em chở anh ấy đi luôn đó. Em giỏi rước được ảnh, chị tặng không đó. Ủa, anh Hùng? Thắng hả? Dạ. Sao đến trễ trễ thế? Quanh có nhà không? Đêm nay không trực, chắc là có ở nhà. Này, bác sĩ Quanh là người có cá tính mạnh, trong khi cậu hơi yếu, thiếu yếu tố bạo lực trong tình yêu đấy nha. Cảm ơn lời khuyên của anh.
Anh đúng là có bạo lực. Cả hai. Ủa bác sĩ, con dạ. Nè, con vừa nói với ông Hán á là có bác sĩ Thanh tới thăm nha. Mấy anh ơi, đây là bác sĩ Thanh, ân nhân cứu mạng của ông Lý Hán đó. Xin chào. Đi đi con. Khỏi gọi, để tôi vào gặp ông ấy. Dạ. Bật đèn sáng lên cho bác sĩ nha. Dạ. Bác sĩ nhìn phúc hậu ghê hả? Ông đang ở trỏng á. Từ ngày về, ông còn yếu nhưng hết bệnh nên mừng lắm. Chỗ này á là xưởng dệt nhuộm của ổng, nhà cũng có mấy căn lớn ở khu trung tâm, phần bán đi để làm vốn cho bà con. Đám con cái của ổng ra nước ngoài làm ăn, phần thì bán, phần thì cầm. Đến suốt chục năm ổng đau bệnh. Chỗ này á là ổng đang ở nhờ người mà ổng cầm nhà. Đợi khi nào ổng móc được tin tức của con cái ở nước ngoài. Hồi ổng vào á, không ai tốt hơn ổng. Ai ngờ ngày nay ổng như vậy. Sang năm nhà chủ xin được phép cất nhà. Ổng không nhận được tin tức của con cái thì chỗ ở cũng không còn. Tội nghiệp ổng lắm bác sĩ ơi. Phòng của ổng đây nè. Ông Hán ơi, có ân nhân đến thăm. Dạ, mời bác sĩ. Ôi, ân nhân. Kìa, sao ông lại làm vậy? Không nên làm vậy. Tôi không làm quá đâu. Đây là cái lòng ơn bắt buộc tôi phải tôn kính ân nhân. Bà làm cho bác sĩ ly sữa nóng. Dạ. Hôm đến thăm bà già, nghe bà già nói bác sĩ chỉ ưa sữa nóng. Hay bác sĩ dùng thứ khác? Sữa nóng được rồi. Dạ. Còn tôi vẫn nước rau đắng bà muội à. Dạ. Trong người ông hiện nay thế nào rồi? Thưa bác sĩ, người vẫn hơi yếu, nhưng tất cả những triệu chứng bệnh tật thật sự không còn. 12 năm chịu đựng đó, tôi quen đến mức nếu nó còn chút xíu trong người, tôi cũng biết. Lần này tôi biết là khỏi mà. Tôi cũng tin như vậy. Hôm ông ra viện tôi nói, nếu trong người có gì khác thường, cứ trở lại tìm tôi ở bệnh viện. Trưa nay về nhà, nghe nói ông đến, tôi nghĩ ông lại trở đau, nhưng ngại đến bệnh viện. Tôi tới hỏi thăm. Trời, tôi không ngờ lại làm cực bác sĩ. Tôi bây giờ giận suy, nhưng vẫn có cái tật. Hễ ai làm điều gì xấu mình, cũng tìm cho bằng được người đó là ai, hoàn cảnh thế nào. Lúc biết người ta, tự nhiên tôi hết giận. Ai tốt với tôi cũng tìm đến để thấu hết cái ơn, để không mắc tội vô ý với ân nhân. Tôi đến chơi nhà bác sĩ chỉ là vậy thôi. Mời bác sĩ. Mời ông Hán. Của ông đây. Dạ. Cảm ơn bà. Cảm ơn bà. Bác sĩ ngồi chơi, tôi xin phép ra bán hàng. Nhìn thần sắc, tôi cũng đoán được phần nào thể trạng. Ông đưa tay tôi coi nào. Sau khi chúng ta cưới nhau, anh muốn gửi con tí nị về quê. Chúng ta sẽ gửi tiền hàng tháng về nuôi nó. Tại sao?
Anh hoàn toàn tin em. Nhưng anh không muốn nghe dư luận xì xào. Nó là con riêng của em. Một cô gái chưa hề có gia đình, tự nhiên nuôi một đứa con là chuyện không bình thường. Em hiểu được tâm lý của anh. Khi đón Tí Nị ở quê lên, nó mới 3 tuổi. Em nghĩ đơn giản, má nó không may bệnh mất, một mình ba nó, tức anh rể em, nuôi 3 đứa con nhỏ sẽ rất khó khăn. Mình nuôi đỡ là hợp lẽ. Nhưng không ngờ dư luận đồn ác. Thời gian đầu em choáng váng, càng mất công thanh minh người ta càng ngờ. Sau đó em chai đi. Cho họ tin như vậy cũng chẳng sao, dư luận tự nhiên mất. Nhưng em đoán trước, nó sẽ là vật cản. Nếu như có một người đàn ông đến với mình, anh là người thứ hai không muốn có nó. Em không muốn mất anh. Nhưng Tí Nị bây giờ đã như một phần của đời em. Mặt khác, về quê chắc chắn nó sẽ khổ. Hãy cho em một thời gian suy nghĩ. Nói vậy nghĩa là em không thể chiều ý anh. Vụ bệnh nhân nha, coi như tạm ổn. Em cảm ơn thầy đã bảo vệ em. Tôi bị rơi vào thế, phải bảo vệ khoa và của chính tôi nữa. Có tài, ai cũng có lòng kiêu hãnh, nhưng phải biết nhân nhượng. Người bác sĩ giỏi không chỉ biết bệnh nhân bệnh gì, chữa thế nào, mà còn phải rõ họ là ai. Loại người như ông nha, tục ngữ có câu, tránh voi chẳng xấu mặt nào. Em cảm ơn lời dạy của thầy. Thứ hai, làm thầy thuốc không tìm tòi khám phá, không tiến được. Nhưng tùy tiện lợi dụng bệnh nhân để thí nghiệm thuốc, về nguyên tắc là sự sai trái không thể chấp nhận. Còn về đạo đức là thất đức. Làm thầy thuốc mà thất đức cũng gần như tội sát nhân. Lời dạy của thầy em rất thấm thía. Em xin thề danh dự, mọi chuyện sẽ không bao giờ tái diễn. Còn chuyện nữa tôi muốn hỏi. Có đúng cậu đã xin được giấy phép mở phòng mạch tư không? Thưa thầy, chuyện này lẽ ra em phải thưa với thầy sớm hơn, để thầy biết mới nói là em có lỗi. Em không được may mắn như thầy, có cô là người luôn yêu thương, thông cảm với chồng. Vợ em, tất cả tiền. Em lấy cô ta vì tình yêu chân thật. Nhưng đấy là sự bồng bột, sốc nổi của tuổi trẻ. Sự sai lầm, khó sửa chữa lớn nhất trong đời em. Tôi biết chuyện tình cảm của vợ chồng cậu. Nhưng vì thế mà một người từng trải bản lĩnh như cậu, để vợ dắt đi đâu cũng đi. Tôi không sao hiểu nổi. Sự thật hoàn toàn đúng như thế. Em trước sau như một đã phá kịch liệt vụ mổ phòng mạch tư. Nhưng cô ta thường xuyên làm mình làm mẩy, khiến em phải lùi dần. Cốt giữ lấy gia đình êm ấm. Không lẽ tôi khuyên cậu không hợp thì bỏ nhau? Thực tình vì hoàn cảnh, tôi hiểu được vì sao bác sĩ làm việc nhà nước phải mở thêm phòng mạch. Tôi không phản đối. Mặc dù riêng tôi không làm được cái việc khám bệnh rồi nói giá, chìa tay lấy tiền của bệnh nhân. Nhưng quan tâm đến chuyện đó, tôi muốn nói chuyện khác quan trọng hơn. Đó là tương lai của cậu. Em biết, từ trước tới nay thầy vẫn thương em. Cậu là người có tài. Tương lai của cậu phải là giám đốc bệnh viện hoặc cao hơn, chứ không phải chỉ dậm chân ở y khoa này hay đếm tiền lẻ phòng mạch tư.
tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh, bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.